chiều nàng ra bờ sông giặt đầu và người sẽ duyên tình ta em trở lên buồn anh đã thưa cùng mẹ cha khi chúng ta muôn đời như nước châu chờ đây mà chúng tôi yêu đã 6 năm rồi mà chưa thành chồng thành vợ. Sao vậy? Cha thì gần đầu, mẹ thì lại quay ngang bảo. Bảo thằng sao? Tâm cái tánh nó cọc gần. Đất này con học bị nó ăn không? Con học nó không ăn gì đâu. Nên bà cứ dần dần chưa chịu cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa châu trần. Làng sớm bàn tới bàn lui anh buồn thật là buồn. Từ cái bữa nhà anh qua nhà ngồi thấy mẹ lắc đầu sao anh không cho em đi? Anh lại sợ đầu rồi tiếng không, rồi mình cứ ngóng ngóng nói chuyện lòng vòng, chỉ sợ buồn cho người đi kẻ. Thương nhớ hoài dù chưa hẹn trầu cao.
đồng đội thương nhân quê. Nghe nói chưa tròn câu chứ quay trầu trên tay ngừng lời. Nhìn vào đôi mắt mẹ mà em sung sướng vui cười. Cho chàng vỗ tay em. Bởi cha mẹ nào cũng vì hạnh phúc của con. Lỡ một lần sẽ yên lành không phải bên là đào đời chỉ chôn khổ mà thôi. Anh chưa về vì biển cương còn ổng dặn chợ mới nhớ em nhiều nhớ chợ mới thủy chung. Nhớ mẹ hiền linh chân lòng thơ. Nhớ bên dòng xưa em giặt áo bụi thừa hè. Tết này em sẽ ra thăm anh ngoài ấy. Mẹ đã bằng lòng em không còn xa mất anh. Hơn 20 năm chợ mình vẫn là chợ mới. Chỉ sao đông chờ có lâu lắm không em.